bao giờ không thấy. Hồi xưa xíu ảnh nó thấy có người đi qua đi lại nữa. Thấy hả? Đây quá đi. Cho anh đi làm Quá xong đi thấy. thì nó cái phòng nó nhỏ nhỏ lắm, cái ghế nó chạy tới chạy lui, nó thấy nó làm xong kìa. Hồi đó lợi đó thì nói là má ơi, cái phòng của ai không ngủ cái phòng đó, cái ghế nó đi qua đi lại, tôi sợ muốn chết. Tụi nó đi chơi hoài, tao ở mình cũng đâu có thấy gì đâu. Nó bông nhiên cả nó vậy. Anh một thì cũng không thấy. Ý chí là sàn còi là anh lấy con cày đó, nó đụng xe xong cái nói băng đây mình ngủ. Thấy màu à? Có con nít vượt y hoài đó, chỗ đó người ta lên cái hồn á, thiếu một người cần ai lấy một vô trong đó. Rồi nó xé xác, nó xé không ai làm ai. Rồi nó đi sống chứ làm xong. Nếu mà ta lại cưới dâu á, Nè. cưới nó lấy cầm dao nó chém thằng nó 2-3 lần, rồi cưới nó Dạ. Hay như hết luôn, hết lại dám cưới nó. Khi mấy cái kiểu á không? Ghi là Phải cái ký tặng ký vậy tặng để cưới nó. Ghi làm nhân bao thấy à? Vậy có mấy bà kia này nó mặc mấy cái áo cô dâu hồi xưa á, nó nhúc cái thành được cái thằng đó muốn loại rồi nó không biết gì đâu, kiếm cái dao nó giật cái thằng đó chạy bỏ mẹ, thấy 3 lần á Mới vậy. mới không có Xịn cho ghê quá. chạy rồi cưới nó chắc